Imu là ma cà rồng. Chào các độc giả One Piece, Saturn out, Garling in. Đây có lẽ là câu nói mô tả ngắn gọn và chuẩn xác nhất cho những diễn biến trong chapter 1125. Mình đã vô cùng sốc trước diễn biến của câu chuyện. Chẳng ai ngờ, một trong những người đứng trên vạn người, chỉ dưới một người, nhưng lại cụ đi chân lạnh toát nhanh như vậy. Mới trong trang trước, còn giữ vai trò người phát cơm hộp cho phó đô đốc Doberman, ngay trong một chapter, biến ngay thành người nhận cơm hộp. Imu đã cho Saturn thấm nhuần một trong những câu nói kinh điển: quả táo nhãn lồng không chừa một ai. Màn tra tấn của Imu dành cho Saturn quả là ảo ma Canada. Chỉ trong vòng 2 trang truyện là Imu đã biến Saturn, kẻ mà trước đó Joy Boy thời đại mới Luffy đấm mỏi cả tay nhưng vẫn không thể để lại, dù chỉ là một vết chảy xước, thành Brook Fake 1 với 1, chỉ thiếu cái linh hồn. Quá ư là sốc các bạn nhỉ. Với sức mạnh có phần ma mị đã thể hiện, Imu đang dần cho chúng ta thấy ai mới là trùm cuối thực sự của bộ truyện đình đám này. Và từ những dữ kiện có được sau màn hành quyết Saturn, sau đây là những lý do khiến One Piece Discovery đưa ra kết luận Imu-sama có thể là kẻ sở hữu trái ác quỷ với sức mạnh của một con ma cà rồng chính hiệu. Bây giờ, mình sẽ liệt kê những mô tả về một con ma cà rồng mà mình cho là tương thích với những gì Imu đã thể hiện nhé. Đầu tiên, ma cà rồng được cho là bất tử và không già đi. Wow, mới vào mà khớp quá nhỉ. Imu được gợi ý chính là Nerona Imu, một trong những vị vua sáng lập của thế giới từ thời thế kỷ trống. Một kẻ sống lâu như vậy, không bất tử thì còn là gì. Mình không phê cần đến mức cho rằng Imu xuyên không từ thời quá khứ về hiện tại, bởi trái ác quỷ đó đã được dành cho Toki, người cũng sống tại thế kỷ trống này và đã thực hiện khả năng xuyên không của mình để đến khoảng thời gian cách hiện tại 20 năm. Cho nên, dĩ nhiên là Imu không sở hữu sức mạnh này. Về việc không già đi, nó là combo đi kèm dành cho kẻ bất tử mà ai cũng biết, nên chắc mình không đi sâu vào vấn đề này. Ok. Thứ hai, khả năng điều khiển tử thần và cái chết, cụ thể là lấy mạng người và biến nạn nhân thành bộ xương khô. Chà, lại quá dính phải không nào? Bonus thêm một số miêu tả về Dracula mà mình tham khảo được. Trong một số truyền thuyết và tác phẩm, Dracula có thể hút cạn sinh lực của nạn nhân đến mức họ biến thành những bộ xương khô bị rút hết năng lượng sống. Đây là một trong những sức mạnh đáng sợ nhất của Dracula. Chúng ta thấy gì từ màn phát cơm hộp cho Saturn của Imu? Rõ ràng là Saturn đã biến thành một bộ xương khô trong chớp mắt. Thậm chí là chúng ta còn không thấy dù chỉ là cái móng chân của hung thủ ở đâu cả. Chỉ thấy có màn khói đen mịt mù bao lấy Saturn và một vụ nổ khá lớn, thậm chí thổi bay các phó đô đốc đứng gần đó. Sợ quá. Rõ ràng, mô tả về Dracula với khả năng lấy mạng người khác là hoàn toàn trùng khớp với tình huống truyện. Duy chỉ có cái trường hợp không lòi dù chỉ cái móng chân của Imu là mình thấy cấn. Chắc phải đợi Oda hint cho vài phát nữa mới giác ngộ được. Lại hóng thôi. Thứ ba, biến nạn nhân thành ma cà rồng. Cụ thể, nếu Dracula hút hết máu của một người, nạn nhân có thể biến thành ma cà rồng, trở thành một sinh vật bất tử giống như hắn. Về tính năng này của ma cà rồng thì mình đoán là nó được áp dụng cho toàn bộ ngũ lão tinh. Như chúng ta có thể thấy, Saturn đã không thay đổi diện mạo kể từ lần xuất hiện tại biến cố thung lũng chúa đến hiện tại. Thật trùng hợp là kẻ được chọn thay vị ngũ lão này lại là Garling. Kẻ cũng xuất hiện tại thời điểm đó với Saturn, và hiện tại Garling đã già đi thấy rõ. Một con người bình thường thì không thể nào có thể không già đi được, phải không các bạn? Nhưng cũng không loại trừ khả năng việc bất tử của ngũ lão không đến từ Imu, nhưng từ sức mạnh tối thượng, trái Ope. Tại sao mình lại nghĩ như vậy? Chúng ta có thể thấy rằng ngũ lão tinh không hẳn là phải sống cùng thời với nhau. Sẽ ra sao nếu cứ 100 năm thì một ngũ lão mới được Imu cho nhập hội, giống như cách mà Imu đã làm với Garling. Và cứ mỗi lần như vậy, trái Ope được chính phủ mua lại sẽ được dùng vào mục đích bất tử cho lính mới này. Nghe cũng thuyết phục chứ nhỉ? Mời đẹp. Điều đó cũng giải thích cho việc tại sao trái Ope lại có giá cao và luôn được chính phủ tìm kiếm suốt hàng thế kỷ như vậy. Tới đây, tự nhiên mình thấy lo cho anh hổ quá các bạn. Garling đã nhập hội ngũ lão. Nếu suy luận của mình là đúng, Imu đang cần trái Ope để ban sự bất tử cho Garling. Hy vọng Oda cho diễn biến câu chuyện khác đi, cho Garling trở thành ngũ lão đời cuối. Và tất nhiên cũng chẳng cần trái Ope làm gì, vì cuối chuyện lo đi lãnh cơm hộp rồi, chứ ham hố gì mấy vai diễn bất tử này để rồi phải diễn tiếp. Thứ tư, Dracula có khả năng biến hình thành nhiều dạng khác nhau, thường là rơi hoặc thậm chí sương mù để di chuyển dễ dàng và tránh bị phát hiện. Tới đặc điểm này, mình đã thử ngồi ngâm cứu lại hình dạng bóng đen của Imu trong chapter 1085. Chúng ta có thể thấy bóng đen quái vật được cho là của Imu có hình dạng khá tương đồng với một trong số các hybrid form của Dracula. Ở phần cánh tay của con quái vật có cái gì đó nhô ra, trông khá giống với phần cánh rơi đặc trưng của ma cà rồng. Có thể thấy nó kéo dài tới gần bàn tay. Tiếp theo nữa là phần đuôi của quái vật. Nó có hình dạng nhọn như một mũi tên, thứ đã đâm xuyên qua Vucobra và Sabo. Và bất ngờ trông cũng khá giống với hình dạng đuôi của Dracula trong hình này.
về phần biến thành thứ gì đó như sương mù hoặc có thể xem là vô hình với người khác. Nó gần như giải đáp đúng chỗ mình cấn trong phần đầu của video này. Tại sao khi Saturn bay màu, chúng ta không thấy Emu đâu, chỉ thấy ánh mắt đỏ hoắc ghê rợn của hắn thông qua thể hiện của tác giả. Bonus thêm được làn khói đen mù mịt xung quanh Saturn. Lại thêm một đặc điểm tương đồng nữa các bạn nhỉ. Thứ năm, khả năng tái sinh và miễn nhiễm với các vũ khí sát thương thông thường, trừ những vũ khí hoặc phương pháp đặc biệt như mũi tên tẫm nước thánh hoặc thánh giá. Điều đó giải thích cho việc Emu có thể miễn nhiễm với đòn tấn công bằng lửa của Sabo. Chúng ta có thể thấy lúc Sabo tung hỏa quyền, đòn đánh bay thẳng về hướng Emu, nên chắc chắn kẻ đã nuốt đòn này chính là hắn. Thể hiện qua việc cả năm ngũ lão vẫn ở yên vị trí của mình sau đòn đó thông qua thứ tự khung tranh. Chắc mấy ông lão này cũng không dành tới mức bay lên đó đỡ đòn xong bay về đứng xếp đội hình cho giống năm anh em siêu nhân lúc sắp quánh lộn phải không nào? Và cuối cùng, sợ ánh sáng mặt trời. Ánh sáng mặt trời làm suy yếu Dracula, khiến hắn không thể sử dụng hết sức mạnh của mình. Chúng ta thấy gì không? Emu lúc nào cũng trùm một chiếc áo choàng lớn, tuy tác giả chưa thể hiện cụ thể nhân dạng của hắn, nhưng mình đoán chiếc áo choàng đó khả năng che toàn bộ cơ thể. Và thêm nữa, hắn lúc nào cũng ru rú trong lâu đài Pangea, nên có lẽ hắn chẳng phải lo chuyện phải tránh ánh sáng, vì lâu đài thường cổ kín và dư sức che phủ toàn bộ lượng ánh sáng chiếu vào. Tới đây chắc nhiều bạn sẽ nói, Emu sợ ánh sáng. Vậy tại sao ngũ lão cũng giống Emu nhưng lại chẳng sợ? Đúng vậy, có lẽ ngũ lão không phải là những con ma cà rồng giống như Emu, và dường như giả thuyết sự bất tử của họ đang nghiêng về trái Ope nhiều hơn. Nhưng không gì là không thể với Oda. Hãy cùng chờ xem. Qua tất cả những sự trùng khớp đáng kinh ngạc với định nghĩa của một con ma cà rồng trên, mình tin giả thuyết của mình là hoàn toàn có thể xảy ra. Nhưng cũng đừng ngạc nhiên nếu giả thuyết này hoàn toàn trật lất. Ai cũng biết, ngoài tài viết truyện bá đạo của mình, Oda còn một tài lẻ khác. Hy vọng là dù thế nào thì giả thuyết này cũng đúng được một vài phần. Mong Oda quay xe ít lại để anh em chúng ta bớt phải dùng thuốc chóng mặt mà tiếp tục đọc truyện. Trên đây là tất cả những phân tích của mình về giả thuyết Emu là ma cà rồng. Hy vọng mang lại những thông tin hữu ích và thú vị cho các bạn giải trí. Và vì đây là những suy nghĩ cá nhân nên mong các bạn ném đá nhẹ tay. Mong nhận được những đóng góp ý kiến cá nhân của các bạn dưới phần comment của video. Cảm ơn các bạn. Nhớ like video và bấm đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực nhé.